Xin chào các bạn, hôm nay mình sẽ quay lại một video hướng dẫn cho các bạn cách xóa danh bạ đã đồng bộ trên Instagram nha các bạn. Trước đây các bạn đã đồng bộ danh bạ điện thoại của các bạn lên trên tài khoản Instagram và giờ các bạn không muốn việc đồng bộ này nữa thì các bạn muốn riêng tư, không phải ai cũng có thể xem trang cá nhân kết bạn với bạn trên Instagram, thì các bạn có thể xóa danh bạ đã đồng bộ trên Instagram nha các bạn. Thì đầu tiên các bạn hãy mở cái ứng dụng Instagram trên điện thoại của bạn lên. Tiếp theo các bạn hãy truy cập vào mục cá nhân nha các bạn, vào trang cá nhân của mình phía dưới bên phải màn hình điện thoại đó các bạn. Rồi tiếp theo các bạn hãy truy cập vào ba dấu gạch ngang ở phía trên bên phải màn hình điện thoại nha. Rồi tiếp theo là các bạn hãy truy cập vào trung tâm tài khoản nha các bạn, mình sẽ chọn vào trung tâm tài khoản. Rồi tiếp theo là mình sẽ chọn vào thông tin và quyền của bạn nha. Thì ở đây mình sẽ chọn vào. Rồi tiếp theo là mình sẽ chọn vào cái phần là tải danh bạ lên nha, mình sẽ tải danh bạ lên. Nếu mà chip rồi tiếp theo là các bạn chọn vào cái tài khoản Instagram mà các bạn mong muốn xóa nha các bạn. Xóa danh bạ đồng bộ lên Instagram á, các bạn chọn cái tài khoản mà các bạn muốn xóa. Thì nếu mà trước đó các bạn đã đồng bộ rồi á thì nó sẽ có một phần là xóa tất cả đó các bạn, tức là nó để kia rồi các bạn nhấn vào xóa tất cả để mà có thể xóa các liên hệ này nha các bạn. Thì quá trình xóa có thể mất đến 90 ngày kể từ khi mà bắt đầu. Thì trong quá trình xóa thì Instagram vẫn có thể đề xuất dựa trên danh bạ của các bạn nha. Vì vậy các bạn lưu ý là các bạn xóa thì 90 ngày sau thì nó mới hết việc đồng bộ này nha. Rồi như vậy là mình vừa hướng dẫn cho các bạn cách xóa danh bạ đã đồng bộ trên Instagram rồi. Thì nếu mà các bạn có bất kỳ thắc mắc nào hãy để lại comment bên dưới, mình sẽ giải đáp nha.